Hãy tưởng tượng, bạn đang xem một chương trình truyền hình trực tiếp khi một con tàu cá gỗ dân sự bị xé toạc bởi thuốc nổ cấp quân sự. Mảnh vỡ tung tóe xuống biển như một màn phô diễn sức mạnh được dàn dựng có chủ đích. Jakarta đã biến những vụ phá hủy công khai này thành một chiến thuật phi quân sự được tính toán kỹ lưỡng nhằm áp đặt các yêu sách hàng hải mà không phải gánh chịu hậu quả ngoại giao của việc tuyên chiến chính thức. Nguồn gốc của sự căng thẳng này nằm ở một điểm đặc thù trong Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, một khuôn khổ pháp lý đã vô tình tạo ra đại dương hai tầng. Theo khuôn khổ đó, đáy biển được xem là một thực thể pháp lý riêng biệt với cột nước phía trên. Đây chính là nền tảng của khái niệm vùng đặc quyền kinh tế. Năm 2003, Việt Nam và Indonesia đã phân định rõ ràng ranh giới dưới đáy biển, nhưng Jakarta lại bỏ ngỏ ranh giới trên mặt nước. Bằng cách tách đôi đại dương về mặt pháp lý, khoảng trống này đã tạo ra một vùng xám rộng tới 400 km trên mặt biển, một khoảng chân không quyền lực, nơi sức mạnh vật lý có thể ghi đè lên chủ quyền của quốc gia láng giềng. Để kiểm soát vùng biển mặt nước đó, Indonesia đã khôi phục chiến lược ngoại giao pháo hạm. Họ triển khai các tàu tuần tra có vũ khí để đâm va trực tiếp vào các tàu cá, rồi sau đó ra lệnh đánh chìm hơn 500 tàu nước ngoài nhằm cưỡng ép khẳng định quyền kiểm soát. Cái giá phải trả vô cùng nặng nề, khoảng 40% số tàu bị phá hủy cùng các ngư dân bị đưa vào trại nhàm giam là người thuộc các cộng đồng đánh cá Việt Nam. Trong khi những vụ nổ ngoài biển thu hút truyền thông quốc tế, Jakarta đồng thời mở ra một mặt trận khác tại các hành lang pháp lý ở châu Âu. Việt Nam là quốc gia xuất khẩu thủy sản lớn thứ 3 thế giới, vì vậy khả năng tiếp cận thị trường châu Âu trị giá hàng tỷ đô la chính là một điểm yếu chiến lược. Bằng cách vận động tại các diễn đàn quốc tế và gắn mác đánh bắt bất hợp pháp cho các ngư dân bị nhắm mục tiêu, Indonesia đã gây áp lực thành công lên Liên minh châu Âu, khiến EU ban hành thẻ vàng đối với toàn bộ ngành thủy sản Việt Nam năm 2017. Đòn siết quản lý này được thiết kế như một công cụ bàng cờ kinh tế. Mục tiêu của Jakarta là dùng nguy cơ bị cấm xuất khẩu sang châu Âu để bào mòn ý chí chính trị của Việt Nam, buộc Hà Nội phải nhượng bộ vùng biển tranh chấp trên bàn đàm phán. Đối mặt với gọng kìm kép gồm bạo lực trên biển và trừng phạt kinh tế, Hà Nội đáp trả bằng chiến lược hai mũi nhọn, kiên trì pháp lý và phát triển công nghiệp đóng tàu trong nước. Trên mặt trận pháp lý, Việt Nam kiên quyết không lùi bước. Hà Nội viện dẫn tới đứt gãy địa chất sâu của rãnh Natuna, lập luận rằng sự kéo dài tự nhiên của thềm lục địa khiến phương pháp chia đôi theo đường trung tuyến là bất lợi và không phù hợp với UNCLOS. Nhưng các lập luận địa chất gần như vô nghĩa trước vòi rồng và va chạm thép trên biển. Hà Nội hiểu rằng một yêu sách pháp lý bản chất là vô hình nếu không có sự hiện diện thực tế trên mặt nước để bảo vệ nó. Nhận thức này đã kích hoạt một chương trình đóng tàu quy mô lớn trong nước. Các nhà máy đóng tàu quân sự như Song Thu và Z189 hoạt động liên tục để sản xuất một hạm đội hiện đại hóa. Việt Nam xây dựng lực lượng hàng hải 2 tầng, các tàu kiểm ngư nhỏ bảo vệ đội tàu cá, phía sau là sự hiện diện áp đảo của lực lượng cảnh sát biển hiện đại. Nỗ lực hiện đại hóa này đạt cửu điểm với việc triển khai lớp tàu DN4000, những pháo đài nổi khổng lồ, sở hữu thân thép gia cường và mũi tàu đâm va cứng hóa, được thiết kế đặc biệt để duy trì hiện diện trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt và sống sót qua các cuộc va chạm trực tiếp mà không bị đánh chìm. Bằng việc xây dựng một hạm đội có khả năng bám biển dài ngày, Việt Nam chứng minh rằng họ có thể chịu đựng áp lực vật lý và giữ vững vị trí trong vùng xám vô thời hạn. Cuộc đối đầu khốc liệt này kéo dài suốt 12 năm, diễn ra đồng thời trên các hồ sơ pháp lý quốc tế và những màn đấu thần kinh ở ngoài khơi. Bước ngoặt xuất hiện vào cuối năm 2022 khi Indonesia chính thức ký hòa thuận phân định vùng đặc quyền kinh tế, cuối cùng chấp nhận các nguyên tắc công bằng của UNCLOS. Quyết định của Jakarta xuất phát từ bài toán chiến lược. Họ nhận ra rằng việc kéo dài căng thẳng chỉ tiêu hao nguồn lực và tạo ra những lỗ hổng khu vực mà các cường quốc bên ngoài luôn sẵn sàng khai thác. Sự kiên cường của Việt Nam đã mang lại kết quả bởi ngành thủy sản vẫn trụ vững trước các lệnh siết kinh tế, còn những thân tàu thép hạng nặng chưa bao giờ rời khỏi đường chân khơi. Các hiệp ước được ký trong phòng họp có thể định hình chuẩn mực quốc tế, nhưng chúng gần như vô nghĩa nếu những đường ranh giới trên giấy không được bảo vệ ngoài thực địa. Trong kỷ nguyên của các cuộc tranh chấp vùng xám,
Luật pháp quốc tế chỉ có thể bảo vệ chủ quyền của bạn khi quốc gia đó sở hữu đủ sức bền kinh tế và khả năng thực thi bằng sức mạnh thực tế trên biển.